Đây các bạn thấy đó, tới nỗi mà nó rác cỡ nào mà người ta sinh hoạt kế bên nè, thấy chưa? Một lần trong đời duy nhất mình mới thấy được những cảnh này. Mình giác lên không nổi luôn mà ta bắt lên cái cổ nè, giữ ra thôi chứ không cần phải lấy tay vịn luôn nè. Thì tất cả mọi người đều buôn bán nè, đó nhộn rất là nhộn nhịp mọi người. Nó sâu thẳm ở trong kia luôn nè. Hello, chào tất cả mọi người buổi sáng tại Ấn Độ. Và sau một đêm thức dậy, Khang đã có mặt tại Kolkata. Và Kolkata là được gọi là cố đô. Và Kolkata được gọi là cố đô của Ấn Độ. Ở Kolkata thì sẽ có những cái xe buýt như thế này. Mình sẽ đi thử những cái xe buýt như thế này ở Kolkata nha. Mullik, the Mullik Flower Bridge. The Bridge. Howrah Bridge. Yes, ok. Wow. Mình đi thử cái xe buýt này được gọi là đặc trưng tại Kolkata đây mọi người. Vì đây là sáng sớm cho nên là chưa có đông người. Hiện tại là bây giờ chỉ mới 8 giờ sáng thôi. Ở bên Ấn Độ thì người ta lúc nào người ta cũng hoạt động vào lúc 10 giờ trở đi, 11 giờ thì bắt đầu mọi thứ nó đông đúc. Bây giờ mình đi sớm để mà tránh cái tình trạng chen lấn, tại vì cái chỗ này nó rất là đông. Ở Ấn Độ các bạn sẽ luôn bắt gặp những chiếc xe như thế này. Đây là những chiếc xe buýt cổ xưa lắm ngay tại thành phố Kolkata rồi. Và chỉ có tại thành phố này mới có những xe buýt như thế này thôi mọi người. Rất là độc lạ, đặc trưng. Nhìn cái này là xe buýt Kolkata liền. Đây là cái vé đi xe buýt nè, và vé này nó chỉ có 3 rupee, không, nó chỉ có 10 đồng rupee, tượng trưng mới gần 3.000 tiền Việt Nam thôi. Đi khoảng 2 cây số, 3 cây số. Wow. Ok. Wow, bum. Ây da. Ôi trời ơi. Ở bên này phải chơi lật đừng tí xíu. Nhưng mà đi đúng lật không biết chừng nào mới qua được cái đoạn đường đó luôn. Ở đây các bạn sẽ thấy những cái người đạp xích lô và những người kéo xe, đẩy xe rất là nhiều, mà những cái nơi khác không thấy. Sẽ luôn luôn bắt gặp những cái người đàn ông họ sử dụng những cái xe kéo, xe đạp và kiểu như bốc vác rất là nhiều. Nói chung là nhìn ở cái quang cảnh ở bên đây, nhìn cái người đàn ông họ sẽ cơ hàng hơn, như hơi cực khổ hơn ở những cái nơi thành phố khác. Ví dụ như thế này, một người đàn ông họ chở rất là nhiều thứ trên cái xe này nè, và hai người thì kéo, người thì đẩy đó. Và đa số phương tiện ở đây người ta sử dụng xe đạp rất là nhiều. Cộng với lại ở Kolkata đặc trưng ở đây, các bạn sẽ thấy những chiếc taxi như thế này. Tại vì lý do vì sao? Tại vì những chiếc taxi này nó cổ xưa tới giờ, từ cái thời Anh thuộc tới giờ đó mọi người, thì người ta vẫn lưu giữ lại để người ta chạy taxi. Chỉ riêng thành phố Kolkata mới có những chiếc taxi và những chiếc xe buýt này ngay tại Ấn Độ, còn tất cả các nơi khác không có nơi nào có hết. Ôi, trên này có những người họ ngủ ở trên cầu nè. Trời ơi, ngủ ở đây cái sàn này nó nóng lắm nè mọi người. Hiện tại thì trời rất là nắng ngay tại Kolkata và thời tiết cũng rất nóng gắt. Ngủ trên sàn này nóng dữ sao chịu nổi ta. Đây các bạn sẽ thấy những cái sự đặc trưng ở đây. Những người đàn ông đây họ bốc vác rất là nặng, nhưng mà đặc biệt họ vác cái cổ này nè. Các bạn thấy những cái này nè, mấy cái này là nặng lắm á, nặng lắm các bạn ơi. Mà ê mình ghét thử không? Nặng lắm. Mình vác lên không nổi luôn mà ta bắt lên cái cổ nè, bạn thấy không? Trời ơi, cái cực khổ đây chưa? Hồi vác lên cái này mà vậy như hói quá, nó sống cổ là coi như xong luôn. Tức là dân lao động mọi người ta làm cái ta quen.
nặng lắm nha. Cái này mà chia ra thành 2 bao là còn nặng á, đừng nói chia một bao này. Một bao mình vét thử rồi. Nặng. chia ra làm 2 bao nha, chia ra làm 2 bao. Các bạn thấy ở đây nè, đây nè, chú này cũng vét những cái bao như thế này. Trời ơi, không vịn luôn nè, các bạn coi nè. Đây vác lên không vịn luôn nè. Thấy không? Không cần vịn luôn. Đứng đưa cổ giữ ra thôi chứ không cần phải lấy tay vịn luôn nè. Trời ơi. Thương ghê. YouTuber. Yeah, this mine. Buổi sáng trên cây cầu đông lắm, tầm 10 giờ các bạn thấy là cái quang cảnh trên cây cầu này nó rất là tấp nập luôn. Đó là trục chính đi qua đi lại giữa cái con sông này. Đó, đây rồi. Tí xíu nữa mình sẽ đi xuống ngay chỗ mấy cái bờ sông này cho mọi người xem cái sinh hoạt của mọi người ở đây nha. Sông này á, là sông Hằng chảy ra đây, nó chia ra rất là nhiều nhánh và được gọi là hai nhánh. Cái nhánh này được gọi là Holy. Nặng ghê chưa? Nặng lắm mọi người, cái này nè, mình nghĩ là chắc tầm 30 mấy ký ở trên đầu. Người ta phải dùng sức, người ta kéo nè, lôi kéo nè. Đúng không? Đây nè, anh thanh niên nè, anh phải dùng sức lôi kéo nè. Và cái bao này sẽ đi chia làm 2 bao nhỏ. Một bao lớn này sẽ chia làm 2 bao nhỏ. Thì cái bao này mình nghĩ chắc cũng phải 60-70 kg á, chia thành bao nhỏ như thế này là 30 mấy ký thì vác trên đầu nè. Ăn đủ nè mọi người. Tấp nập ghê luôn á. Không có một chút nào mà cái lỗ tai được nghỉ luôn á. Tiếng kèn khắp nơi à. Không có một giây luôn á. Ở đây nghe rất là quen luôn. Đi chỗ nào mà tự nhiên cái tiếng không có tiếng kèn nghe hiếu. Và đây cũng là một cái chợ hoa nổi tiếng nhất ngay tại Kolkata, được cũng là cho là biểu tượng của Kolkata. Thì hiện tại bây giờ là sáng sớm, gần 8 giờ sáng thì tất cả mọi người đều buôn bán nè, đó, nhộn rất là nhộn nhịp mọi người. Nếu mà tới cái chợ này phải đi sớm, tại vì mọi thứ bắt đầu rất là sớm nha, khoảng 6 giờ 5 giờ sáng. Và bây giờ mình đến đây cũng là 8 giờ nhưng mọi thứ nó cũng vẫn còn rất là đông đúc ở đây. Mấy cái dòng hoa này vậy như người ta đem lên, người ta dâng viếng cho những thần linh ở đây. Hiện ở đây là chợ Sĩ Hoa luôn á. Nhìn rất là lớn nè. Wow, nhộn nhịp thiệt á chứ. Đúng là đông như một cái chợ. Mình sẽ đi xuống dưới đó mình tham quan coi như thế nào nha. Wow, chuối ngon quá à. Ấn Độ chuối quá trời luôn, đi ngoài đường không bao giờ thiếu chuối ăn luôn. Ấn Độ vậy đi đâu cũng thấy rác đó mọi người. Nơi cảnh này cảnh kia chứ mà rác thì không bao giờ thiếu. Quá trời rác hết trời. Wow, nhộn nhịp quá luôn á. Ôi hoa hồng nè, tươi ghê chưa. Những cái hoa này bán ở đây rất là rẻ mọi người, để dâng viếng lên thần linh á. Ở đây người ta bán rất là mềm, giá mềm lắm luôn á. Trời ơi, một người đàn ông họ vác bao nhiêu đây trên đầu nè. Khỏe thế, khỏe lắm nha. Ôi, rồi hoa rất là tươi mọi người. Nhìn nè, hoa rất là tươi nha. Đẹp và tươi lắm luôn. Chứ không phải là hoa cúng thần linh và hoa héo đâu. Các bạn thấy không? Đây mấy cái hoa cúc nè, các bạn thấy không? Trời ơi, đẹp chưa? Rồi vô rất là mịn tay luôn. Các bạn thấy là ở đây hoa nó nhiều tới nỗi mà ong nó bu kín mít luôn. Cái này cái chỗ người ta làm luôn nè. Người làm việc của người, còn ong làm việc của ong, không có sợ ong chích luôn. Trời ơi, mà con ong nào con ấy nó bự nó mập ghê nè. Giống ong này giống ong ruồi quá à. Đã không? Hoa này vậy như mấy cái vòng hoa là tặng nè, rồi biến lên thần linh nè, vị thần Hindu á. Quá dữ.
Đây là ông nè, ông Bu nè. Ông này giống như ông ruồi quá à. Ôi ôi, hoành tráng quá nè. Rất là nhiều loại hoa trong này nè, các bạn thấy không? Hoa hồng nè, người ta lặt ra, người ta để đây nè, đẹp chưa? Đứng ngay cái chợ này nó cũng có cái mùi luôn á, mùi hoa mọi người, nó ngậy lên, các bạn thấy luôn. Đứng ngay trên cái cầu thôi là đã nghe được cái mùi hoa rồi, nó ngậy lên luôn á, tại vì rất là nhiều hoa đây mà. Mà muôn màu dữ vậy trời ơi. Mà ở Ấn Độ nha các bạn nha, đặc trưng là hoa cúng với thần linh là không có được héo và dập gì hết á. Người ta sẽ lựa ra hoa nào mà đẹp người ta mới sâu vô, người ta mới cúng với thần linh, và cúng xong người ta vứt, chứ không phải là cúng xong mà đem ra mình đi vòng đường lót rồi mình đem mình cúng lại đâu nha, chứ không phải như những cái nơi khác. Mình thấy có những cái nơi chùa chiền á, họ đem cúng xong họ đem họ bán, họ lấy ra họ bán lại cho người khác đi mua cúng lại cho thần linh, cúng tới cũng lùi mấy vòng, mấy chục vòng. Còn ở Ấn Độ, hoa này cúng xong là họ sẽ bỏ nha mọi người, họ sẽ bỏ nha, và đặc biệt là không dập, không nát. Đây, một người họ chỉ bán được một sạp tí xíu vậy thôi nè. Đó, tí xíu vậy thôi nè, nhưng mà trong đây rất là nhiều sạp ở trong đây các bạn ạ. Mình không có rõ là giá bao nhiêu, nhưng mà theo mình nghĩ thì nó rất là rẻ, không có mắc đâu. Và cái chỗ ở của người ta các bạn thấy là họ ở ngay tại cái chỗ này luôn. Họ dựng lên một cái lều như này, là mấy cái tấm bạc đó mọi người. Rồi người ta ăn ngủ ở trong cái chỗ này, sáng ra người ta bán luôn. Đây là cuộc sống thường ngày của họ bên dưới chân cầu, cây cầu lớn nhất tại Kolkata. Thấy cái cảnh này là hôm nay mình đã đi trễ rồi đó. Bình thường các bạn đi vào 5 giờ rưỡi sáng và tới 6 giờ sáng thì nó sẽ nhộn nhịp lắm. Tại bây giờ người ta dâng lễ, cúng lễ lên hết rồi. Sẽ thấy nó không có đông bằng đâu. Nhưng mà đối với mình ở Ấn Độ là bây giờ đã đông rồi đó. Buổi sáng sớm nó còn hoành tráng hơn nữa. Đấy, người ta sẽ ở luôn ở trong này nè các bạn à. Thấy không? Người ta ở luôn ở trong này, giăng chiếu nệm lên, người ta nằm luôn. Người đàn ông ở Ấn Độ ngay tại Kolkata này nhìn họ cơ hàng lắm, nhìn hơi khổ cực, lam lũ lắm luôn á. Namaste. Ta có mấy cái gác giống y bên sông Hàn vậy. Và thấy người dân ở đây người ta ra đây người ta ngồi, rồi người ta buôn bán, người ta cũng có tắm, có rửa mặt ở trong này luôn, ở sông này luôn á. Đây là cái dòng sông ngay tại cái chân cầu, ngay tại thành phố Kolkata. Thì nó được gọi là Holi, nhưng đây nó cũng được gọi là một cái nhánh của sông Hằng. Thì sông Hằng nó là một cái dòng sông rất là lớn và linh thiêng tại Ấn Độ. Nó chia ra rất là nhiều nhánh để nó chảy. Thì nó chảy ra cái hướng này, nó được gọi là Holi. Vậy nên người dân ở đây họ cũng ra đây họ tắm, rửa mặt, gột rửa tội lỗi ở đây. Tại vì họ quan niệm là gốc là từ sông Hằng chảy ra, thì tất cả mọi thứ đều có thể sử dụng được ngay tại Ấn Độ. Đây, thì mọi thứ sinh hoạt, mọi thứ nước sinh hoạt ở đây họ đều sử dụng từ cái dòng sông này. Wow. Mọi người có thể thấy được là chú ở bên dưới, chú đang đánh răng luôn. Đánh răng ở đây, chà rửa dép. Wow ơi. Một người đánh răng, một người chà rửa dép kế bên luôn. Bình thường luôn mọi người. Người ta tắm, trà, giặt rửa, giặt đồ ở đây luôn. Đúng là muôn màu muôn vẻ tại Ấn Độ luôn á. Để mình coi nước có lạnh không đây. Coi nước có lạnh không. Nước cũng lạnh ghê. Nước cũng lạnh ghê chứ. Mà sâu lắm nha, ra tới đây là tầm 1m6, 1m7 rồi nè. Trời ơi, ông thì rửa dép, một ông thì
súc miệng luôn, kế bên luôn. Mà đôi dép Ấn Độ mà bảo đảm không sạch sẽ lúc nào luôn. Đôi dép Ấn Độ toàn là giờ mình ra đường giảm cứt không à. Tính ra cái sức đề kháng của người Ấn họ rất khỏe luôn mọi người, công nhận rất khỏe. Gặp mình kiểu này chắc là mình nhập viện từ lâu rồi. Ở Ấn Độ là bảo đảm là không có sợ tội lỗi gì hết á. Hôm nay quýnh vợ thì ngày mai xuống đây tắm cái là gột rửa tội lỗi liền. Nói đùa thôi mọi người, thì đây cũng là cái văn hóa của họ, chứ không phải là họ không có cách nào để chọn. Đây họ chọn cái cách này vì họ muốn giữ cái văn hóa này riêng của họ. Đây các bạn thấy là ngay cái dòng sông này nè, ở đây rác không hả, nhưng người ta vẫn súc miệng ngay tại cái chỗ này bình thường này, các bạn thấy không? Đằng kia là tắm giặt, súc miệng mọi thứ. Sinh hoạt diễn ra bình thường, có thể là họ lấy nước ở dưới đây, họ tắm, họ đem vào nấu nước, hoặc là đem vào sinh hoạt trong gia đình. Không phải hẳn là nghèo đâu mọi người. Có những người địa phương ngay tại cái chân cầu này họ đều phải sống như vậy. Quạ nè, con quạ nè, đi ra. Tụi mày là sướng nhất rồi đó. Và buổi sáng khi mà ngủ dậy thì người dân Ấn Độ họ sẽ không có dùng cái bàn chải họ đánh răng, họ sẽ dùng cái cây như thế này nè mọi người, họ đánh. Đó, các bạn thấy là ngoài đường sẽ bán rất là nhiều những cái cây như thế này. Ngoài đường họ sẽ bán rất là nhiều những cái cây như thế này nè. Đó, họ sẽ dùng họ đánh răng chứ họ không có dùng bàn chải. Có thể là dân địa phương ở đây họ dùng như vậy, thì mình thấy ra đường rất là nhiều những người sử dụng như vậy. Wow. Các bạn coi cái quang cảnh ngay chỗ cái sông nè, rác không hả? Đây. Đó, người tắm, người súc miệng, người giặt đồ. Ở bên kia nữa kìa, bên kia đông hơn nè, để mình qua bên bển cho các bạn coi nha. Chợ hoa này, người ta nói đi vào đây thì cũng sẽ nên vào những cái gác. Và đây là cái kế bên mình là cái bãi rác nè, bãi rác này tất cả cái sinh hoạt họ đều đổ ra đây. Thật sự là từng ngóc ngách ở trong này không có thể nào mà có chỗ nào trống luôn á. Đều được tận dụng hết tối đa, không có một cái ngóc ngách nào mà trống trải hết á. Theo mình nghĩ trong này chắc là sẽ có nguồn sỉ nguồn gì ở chứ sâu hẩm trong này, ai đâu vô mua ta. Hay quá ha, vậy mà cũng có người ta chui vô tới trong này á. Nếu như mình mà là một cái người mua hàng, mình hay mua mấy cái quầy trước, tại vì ít ai mà đi chui vô trong đây mua lắm. Công nhận sâu như vậy mà cũng vẫn buôn bán được á. Đúng là ở Ấn Độ như là đông quá rồi mọi người, tại vì đi dân đông quá mà, cách một bước là một người mà. Đây, từng ngóc ngách nè, bên trái, bên phải, bên hướng mình đứng là hướng này đi ra ngoài đường lớn nè. Những nhánh con nhỏ rất nhiều nha. Đây, những cái cuộc sống, những cái thương lái ở đây thì không phải là họ nghèo nha các bạn nha. Mình nói lại là không phải là họ nghèo nha. Có nhiều người họ nghèo là nghèo thiệt, nhưng mà có những cuộc sống người ở đây nè, họ buôn bán kinh doanh là cuộc sống những người bình thường, không giàu nhưng cuộc sống là người bình thường ở đây. Đây, mình sẽ ra cái gác đằng kia cho các bạn coi nha. Ở đây nó trơn lắm mọi người, đi cũng phải cẩn thận, té xuống là coi như xong mà đi về khách sạn luôn. Chỗ này cách cho khách sạn khoảng 4-5 cây lận. Đây các bạn thấy đó, tới nỗi mà nó rác cỡ nào mà người ta sinh hoạt kế bên nè, thấy chưa? Có lẽ là một lần trong đời mình sẽ đến đây thôi, nhưng mà cũng muốn truyền tải cho các bạn, quý vị khán giả ở nhà có thể đi du lịch online như mình, có thể tìm hiểu thêm được nhiều văn hóa như mình. Tất cả nội dung này đều là miễn phí mọi người, cho nên mọi người xem, mọi người cũng đừng có nên bình luận phán xét gì họ quá nhiều nha. Mỗi nơi sẽ có một cái cuộc sống khác nhau. Mấy chú này sáng sớm ra nằm đây tắm nắng. Tắm nắng lựa cái chỗ kia mình nằm chứ. Ngay chỗ này nó còn rác kinh khủng nữa mọi người. Rác dữ lắm luôn á.
Mình thấy sông Hằng, nhiều khi cái sông Hằng á là một cái di tích văn hóa lịch sử của Ấn Độ thì cũng được dọn dẹp đi. Ngay chỗ này, ngay rồi cái nhánh sông á mà người ta vẫn ra đây họ sinh hoạt bình thường mới giữ chứ. Và mình truyền tải cho các bạn quý vị khán giả biết thì nói chung là mọi người xem, mọi người cũng đừng có nhìn nhận một cái cách tiêu cực quá nha. Mình xem chỉ để đôi khi mình chỉ để vui giải trí thôi, và mình hiểu biết về văn hóa của họ. Nhưng mà thật sự đối với mình thì cái mức sinh hoạt của mình đó, nó không đến như vậy, cho nên mình thật sự mình thấy rất là sốc cái cảnh này. Vì ví dụ mình sử dụng bằng nước bên cái dòng sông này, cái sông nó không có rác đến gì đi, nhưng mà thật sự xung quanh cái dòng sông này các bạn thấy là nó rác kinh khủng luôn á mọi người. Và dép người ta rửa ở dưới sông nè, xong mà người kế bên họ sử dụng để mà họ súc miệng mỗi ngày luôn. Thật ra đối với mình đó là một cái cơn sốc rất sốc. Có những người họ không có điều kiện á, họ thiêu, có những người họ không có điều kiện thiêu xác ở sông Hằng á, thì họ sẽ đem ra ở đằng kia có một cái gác thiêu đằng kia nhỏ lắm, họ sẽ đem ra đó thiêu, xong rồi họ đem tro cốt ra đây, họ rải ở đây luôn nè. Đó, các bạn thấy trên dòng sông nó sẽ xích xa sẽ có những cái dòng hoa, đó là người ta rải hoa cho người mất á. Wow. Ây da. Có một điều mình thắc mắc là người ta chọn bên kia cũng đỡ đi, nhưng mà ngay chỗ này rác không à. Ra đây tắm giặt súc miệng ngay chỗ này, bên kia đỡ hơn nè, bên kia không có rác nè. Bên kia dù gì nó cũng dơ, nhưng mà nhìn nó cũng sạch sẽ hơn bên này. Công nhận rồi. Mấy con chó là nó sướng nhất luôn. Tụi mày là sướng nhất ở đây luôn á, chùm ở đây luôn á. Tụi mày chỉ biết ăn mà nằm ngủ thôi nè. Sướng chưa? Ra sông nằm bờ sông nằm chiêu không? Hai vợ chồng tụi mày á. Namaste. Từng cái góc sông họ đều sinh hoạt ở đây. Sinh hoạt ngay tại cầu, có cạo râu nè, cắt tóc ngay tại cầu luôn nè. Wow ơi. Excuse me. Lối nào là lối ra đây ta? Nếu như các bạn đi du lịch á thì nên đi cái nhánh bên ngoài thôi nha. Nhánh bên ngoài cái chỗ bán hoa lớn á, chứ không nên vào mấy ngóc ngách về để ghe cái mé sông rồi thì kia nhiều khi sẽ nguy hiểm lắm, không có nên, vì vào trong này nó hơi tối và nó cũng thật sự đông người á, nhưng mà cũng sẽ có người này người kia, mà người phức tạp, tại vì ngay là cái chỗ này cái chỗ mua bán mà mình đã vô sâu rất là sâu những cái nhánh ở bên trong rồi. Ở Ấn Độ, ngay tại đường ray xe lửa dưới chân cầu thì luôn luôn có sự sống, luôn luôn có sự sinh tồn ngay chỗ đó. Các bạn thấy ngay chỗ này dưới cái chân cầu thôi mà người ta cũng vẫn có hớt tóc nè. Bên này là hớt tóc, bên này người ta bán tạp hóa, ở bên này bán đồ ăn, sinh hoạt mỗi ngày, sự sinh tồn khắp nơi ở Ấn Độ nha. Namaste. Đây là cái ở trên cầu, ở trên kia nha. Đây là dưới gầm cầu nè, các bạn thấy không? Mọi thứ
từng mét vuông đều được tận dụng. Lớn lắm các bạn ơi. Mấy cái vòng hoa vậy nè. Quá đã luôn. Trong cái khu này lớn lắm mọi người ơi. Đi từ đây nè, nhìn qua đây nè, các bạn thấy nè, nó sâu thăm thẳm ở trong kia luôn nè, ở dưới cái chân cầu á. Chạy ra nó sẽ rẽ ra hả, mấy chục nhánh nhỏ, nhánh con nữa, đi không có hết đâu. Nó đi du lịch các bạn nên đi mấy cái chỗ lớn ngoài đây nè. Chỗ này sáng sủa nè, cũng an toàn. Mấy suối nè, chè suối. 10 rupee. Chè suối uống ổn quá. Đây tới bên ngoài rồi nè mọi người. Đông lắm các bạn. Dòng người đi tấp nập quá trời, nó đông lắm luôn. Trên cái cầu này hầu như mình trên cái cầu này đông khủng khiếp luôn. Đây các bạn nhìn dòng người nè. Đây mọi người thấy không, dòng người nè. Ở trên đồ ộ về. Đông lắm luôn á. Ở đây thời tiết nó khác ở bên New Delhi với lại bên những cái vùng khác. Nắng lắm. Nắng mà nó rát luôn, rát da luôn á. Trên cái chân cầu người ta cũng bán quần áo giày dép rồi nè. Ôi, sửa giày ở dưới đây luôn á hả? Quá trời. Quá. Hello. Đây mọi người thấy không? Một bước là một người, một bước là một người, một bước hai người luôn á, đông dã man không? Con chó nằm ngủ để con chó là sướng nhất luôn, khỏi phải làm ăn gì hết. Con chó mình nói thiệt, con chó ở Ấn Độ đó là sướng nhất, sướng cực kỳ sướng. Con chó với con bò sướng nhất luôn, sướng hơn con người gấp ngang lần. Chỉ ăn nằm ngủ thôi, quá đã luôn. Wow, trời ơi. Bán nhiều trái cây lắm. Ngoài đường đi tí xíu lại có bán trái cây à. Rau củ quả nè mọi người. Táo ngon ghê không? Wow, trời ơi. Nắng quá. Hiện tại là 11 giờ trưa rồi. Nắng khủng khiếp mọi người. Chỗ này sao để nước chảy ra ngoài đây dữ vậy trời. Không ai tắt hết nè. Nước sạch rồi bỏ chạy để cho nó chảy lên láng vậy hả? Ổn chưa hả? Cái chung cư cơ bản ngay tại Kolkata. Để mọi người xem là cái chung cư này ở bên dưới người ta buôn bán hàng, ở trên kia người ta ở. Đó. Nhưng mà nhìn nó cũ lắm rồi. Theo mình nghĩ là chắc là theo mình là nó gần cái trăm năm rồi đó. Nát lắm luôn rồi. Ôi ơi sao nắng dữ. Đông lắm mọi người ơi, bụi lắm luôn.